nghi và trỗi dậy. Mình đang thi đấu khá tốt luôn các bạn ạ. An ally has been defeated. Vậy thì chầu nát của đội mình cũng đã vừa phải lên bảng đếm số luôn rồi các bạn. Our middle lane tower is under attack. Quang Minh mang đến cho ta sức mạnh, nhưng trái tim nhiệt huyết Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Shut down. Bạn đã phải lên bảng đếm số luôn các bạn nha. trước mặt ta, bóng tối không thể lẩn trốn. Your team has destroyed a tower. You have been defeated. Ta không thể kiên trì. Bạn đã tập trung tấn công của đội đồng của đội mình đấy các bạn. Bloodbath. Our Dragon Lane Your tower team is has under destroyed a attack. tower. Đấy rồi các bạn ạ. Quét sạch bóng tối, ánh sáng lên ngôi. Bạn đang định làm gì đấy các bạn? An enemy has been defeated. Our Slayer Lane tower is under attack. Có kẻ cười nhạo ta. Executed. Your tower has been destroyed. Enemy Bạn ultimate. ơi, Ta không thể kiên trì. Your team has destroyed a tower. đội bạn luôn các bạn. An ally has been defeated. Quét sạch bóng tối, ánh sáng lên ngôi. An enemy has been defeated. Dominating. Shut down. Ultimate. Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned. An enemy has been defeated. Né đường nào. You have been defeated. Ta không thể kiên trì. Onslaught. Shut Our down. Dragon Lane tower is under An attack. enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Legendary. Tiếp tục một tướng của đội bạn nữa là phải lên bảng điểm số rồi các bạn ạ. Đoàn kết là sức. Double kill. Cùng cho đội bạn đặt kèo các bạn nhá. Các chiến thần của tháp Quang Minh không chỉ có vài người thôi đâu. Quang Minh mang đến cho ta sức mạnh, nhưng trái tim nhiệt huyết mới đem lại sự dũng cảm. Your team has destroyed a tower.
Bóng tối không thể lẩn trốn. Yeah! Your team has destroyed a tower. Move out! You have been defeated. 4 tướng của đội bạn và đã tấn công một Ta đỉnh không chót các thể bạn ạ. kiên trì. Và như vậy thì chót đồng hành lên bảng điểm số rồi các bạn. Và như vậy thì đội bạn Your đã team mất has điểm destroyed a số các bạn nhé. tower.